Tiền tuyến cần gì chúng tôi góp nấy, nhà tan cửa nát, ruộng đất hoang cày, còn lại duy nhất con bò thân thiết. Đồng bào tôi cũng muốn dành phần cho giải phóng quân. Chính vì thế, tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng là khẩu hiệu hành động của mỗi người dân quê tôi. Thôn Đông bị bom đạn địch triệt hạ, toàn thôn đăng ký góp lúa nuôi quân vượt mức. Và chỉ 2 ngày sau, đúng chỉ 2 ngày sau, thóc gạo đã lên đường không thiếu một hộp.